sâm dứa 2.000, đá me 3.000, khoáng chanh 4.000. Cái phòng này thì hình như là có người ở. Đúng rồi, có bếp lò này, nhưng mà hơi tối và ẩm thấp. Chào các bạn, hiện tại thì mình đã có mặt tại thị trấn Phú Phong của huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định. Thì khi mình đi qua cái cầu Phú Phong này thì mình phát hiện là ở ngay chỗ cái bờ sông này. Đấy, một cái mặt tiền, một cái view rất là đẹp luôn. Nằm ở ngay cạnh bờ sông, một cái vị trí rất là đẹp, có một cái khách sạn bỏ hoang đã rất là lâu rồi. Thì qua tìm hiểu thì mình được biết đây là cái khách sạn, trước đây là khách sạn Phú Phong á, được xây từ những năm 80 mấy, sau đó thì nhà nước kinh doanh thua lỗ cho nên bỏ hoang đến tận bây giờ. Và ở ngoài Quảng Ngãi cũng có một cái khách sạn tương tự như thế vậy, xây trong cái thời kỳ Bình Định với Quảng Ngãi đang còn thuộc một cái tỉnh, đó là tỉnh Nghĩa Bình. Thì bây giờ chúng ta thử vào trong khám phá cái khách sạn, view rất đẹp, bỏ hoang lâu nay. Chỗ đây là hồi trước nó là khách sạn hồi của tỉnh Nghĩa Bình. Dạ. Nó làm một chỗ khách sạn Sông Trà, cái y như đây. Sông Trà ngoài Đà Nẵng á, ở Quảng Ngãi á. Quảng Ngãi. Nó xem nó bán nhân Đà Nẵng đó. Dạ. Ở ngay đầu cầu Trần Khúc ấy là mô hình ở đây. Đây siêu nó làm khách sạn mà kinh doanh không có lãi, ở nhà nước mà kinh doanh khách sạn rồi nhà hàng quán cà phê rồi vậy. Thời gian kêu là nó bán cho thành cũng công ty nhà nước, nó bán cho thành công ty vô tầm tơ. Dạ. Công ty vô tầm tơ, tổng công ty vô tầm tơ phá sản, cũng bỏ tới bây giờ từ mấy năm rồi. 10 mấy năm. Vậy là bây giờ vẫn là thuộc sở hữu của nhà nước, tuy nhiên là nó không có ấy thôi, đúng không chú? Cái này là giờ là ủy ban tỉnh quản lý, giờ nó kêu gọi đầu tư khách sạn lại á. Dạ, vị trí đẹp quá. Cái này là bây giờ hiện tại là đang, hôm nay thấy nó đang lên là kêu gọi đầu tư. Để đi vào được cái khách sạn này thì mình thấy là bên ngoài cỏ rất là rậm rạp. Và thường thì những cái công trình mà lớn như thế vậy mà bỏ hoang, thường ở trong đây cũng có rất là nhiều cái tệ nạn hoặc là một số những cái gì đấy. Tuy nhiên bây giờ mình sẽ đi vào trong mình khám phá. Khó khăn, ở đây thì người dân trước đây view đẹp chưa các bạn? Ở đây nó có giếng trời. Chú ạ, xưa mà để xây cái khách sạn này nghe đâu cái vốn bỏ ra đến cả tỷ. Đó, cầu thang bài bản lắm. Và trước đây người ta hay phả bên ngoài cái tường ấy. Cái thời kỳ sau giải phóng là hay xây bằng cái phong cách này. Tức là bên ngoài người ta sẽ phả bằng cái này này các bạn này. Nó phả cái cát đó, cái đá lên. Như vậy thì không cần sơn luôn. Và nó sẽ rất là lâu bị cũ. Đây là cái sảnh mà hướng mắt ra bờ sông đây. Nhưng mà trước đây mình thấy là cái khách sạn này xây cảm giác nó hơi bị thấp á. Bây giờ mình đang ở trong một cái sảnh của cái khách sạn này các bạn. Đây là có thể là trước đây là cái sảnh rất là VIP đây, bởi vì là view sông ấy. Từ đây nhìn ra cái sông bên kia. Trước đây thì mình nghe nói là cái vốn để mà xây cái khách sạn Phú Phong này là đâu đó khoảng 1 tỷ cái thời kỳ những năm 80 mấy. Mà 1 tỷ đó hồi đấy là bằng cái tiền để mà làm hệ thống điện cho cả một cái huyện Tây Sơn này. Trước đây chắc là cái khu này là cái khu ăn buffet hay là cái gì đấy. Nhưng mà bây giờ thì bỏ hoang cả 10 mấy năm nay rồi. Hoặc là đây là mình đang ở cái tầng 2 các bạn, ở phía dưới đang còn có cả cái tầng hầm để xe gì nữa. Đẹp lắm, vào đây gió mát cực kỳ luôn. Bên này nối còn rất là nhiều cái dãy nhà nữa. Đây, cầu thang đây, thứ. Đây, các bạn thấy đây. Đây là cái menu rất là cổ. Và ngày đó có một cái menu, mình đọc cái bảng giá cho các bạn xem nhé. Sữa cacao 3.000 này, Pepsi sữa, Pepsi mà lại uống với sữa, Pepsi sữa 3.000, Yomot 5.000. Thời đó là Yomot, những cái khoảng những năm 2000 đấy. Đây là những dòng chữ của những năm 2000 đấy. Sữa tươi 2.500, sâm dứa 2.000, đá me 3.000, khoáng chanh 4.000, thạch dừa 3.000. Đây các bạn nhìn, đúng là ngày xưa mới có cái giá này thôi. Phải tầm những năm 2000 mới có cái giá này. H2O chanh nóng là nước chanh nóng á, 2.500. Đá chanh 2.500, cam vắt 3.000,
sữa đá là 2.500, sữa nóng là 2.500, sữa cacao là 3.000, Pepsi sữa là 3.500, Yomot là 5.000, Yomilk là 3.500, sữa tươi. Vậy là ngày đó là những cái gì đó mà pha sẵn đây. Yomot đây là có vẻ đắt nhất, trong gọi là đẳng cấp nhất của cái quán nước. Còn lại những cái gì có thể pha chế được thì giá của nó từ 2.000 cho đến 3.000. Chỉ có cái Yomot này là mắc nhất thôi. Đây, ở đây có nước yến 7.000, Tiger 10.000. Đây chắc cũng khoảng tầm được năm 202, 203. Vậy thì cái thời đấy là chỗ này dưới này sẽ làm cái giống như kiểu là một cái quán giải khát. Ở trên này nó có cái tổ ong hay là tổ gì này các bạn, ở trên cái sung ấy. Ong hay là kiến ấy. To chưa, là bằng đất luôn. Ở mỗi tầng của khách sạn thì người ta có những cái không gian rộng như vậy. Nhưng mà mình nghĩ nếu mà khách sạn thì phải có phòng riêng. Thì chắc là trước đây này, những cái vết đây là chắc là tường này. Đây là cái tường của cái khách sạn xây lên để ngăn phòng đó. Tuy nhiên sau này thì người ta có chuyển đổi công năng thì người ta đập ra thành một cái sảnh rộng như vậy. Rồi sau đó là không hiệu quả cho nên là sau đấy chắc là người ta mới bỏ hoang như thế vậy. Chục cái này nếu mà ai mà đấu thầu lại làm cái giống như kiểu là một cái quán cà phê mà để lại cái sự đây rất là rộng các bạn. Đây là một cái quán cà phê có cái view rất là đẹp luôn. Bỏ hoang. Ở ngoài này thì có rất là nhiều những cái mà người ta vẽ lên trên tường này, cũng khá là mạch ngoạc. Wow, 10 mấy năm bỏ hoang, khá là đẹp. Cái dòng chữ viết 10 mấy năm rồi mà vẫn đang còn nhiều cái cửa kính vẫn đang còn nguyên đây. Còn bên này thì là bị bể rồi. Đẹp cực kỳ. Nói chung mình rất là thích cái thiết kế này. Nó ôm trọn hai mặt tiền, một mặt tiền là đường, còn một mặt tiền là sông. Wow, mát. Mát cực kỳ các bạn. Những cái kiến trúc sau giải phóng nó xây đẹp. Và đây các bạn biết sao không? Cái luồng gió nó thổi vào mát lắm. Đây là cái tầng 3 và mình lên tiếp cái tầng tiếp theo. Các bạn thấy để lâu rồi. Những cái phòng ở trên là đã có những cái cây gọi là cây bồ đề đã mọc lên hết. Đây là cái tầng trên cùng đây. Phòng tài vụ. Phòng này phòng tài vụ. Trước đây người ta thiết kế cái lan can vậy khá thấp. Các bạn thấy này, ở phía dưới này nó đã lâu ngày có hoang hóa, cỏ mọc tùm hết. Nhưng mà trước đây những năm 80 mấy, thời kỳ đấy khó khăn, đang còn là cái tỉnh Nghĩa Bình. Ở đây chắc cũng phải là cái khách sạn đẳng cấp của miền Trung mình. Gió mát lắm. Cái view đẹp các bạn đúng không? Phòng ở trên này có cái gọi là phòng phó giám đốc kỹ thuật. Phòng phó giám đốc cũng khác, to phết. Phòng này thì hơi bị bóp hậu một tí, nhưng mà view cực kỳ đẹp. Đây, từ đây cái view nhìn ra cái cầu này, nhìn ra con sông với lại cái đường. Tiếc thật, nếu mà công trình này mà giờ này có một cái đơn vị nào đó đưa vào khai thác cái khách sạn Phú Phong này thì thời kỳ những năm 80 mấy á, mà đến cả bỏ cả tỷ ra để xây cái khách sạn này, tiền tỷ. Hồi đấy tiền chục triệu thôi là đã lớn rồi.
đóng hổ bọt đến tiền tỷ để mà xây khách sạn. Đây, những cái phòng này đẹp quá. Cầu thang thiết kế phòng nào phòng nấy view rất là đẹp. Cái khu đất ngoài này chắc là cũng là thuộc của cái khách sạn này luôn này. Mà tiếc là giờ này cái 10 mấy năm không được vận hành. Ở đây thì thuộc cái thị trấn Phú Phong nhưng không phải là trung tâm, cái này cũng là vùng ven thôi. Wow, đẹp cực kỳ các bạn. Đây là sân thượng của khách sạn. View nhìn ra bờ sông. Bên kia thì là cái xã, nhưng mà cái khu vực đất bên này đã được nhập vào của thị trấn rồi. Từ đây nhìn xuống con sông này. Sông này sông Côn. Đó, bên kia là cầu đường. Ngày xưa đây là một mặt là sông, một mặt là đẹp cực kỳ. Đây cũng có những cái bàn thờ người dân, người ta lập cái bàn thờ ở đây. Không biết là có cái gì không. Đây là cái bể chứa nước trước đây này. Nói chung đi một vòng mình thấy khách sạn là đẹp. Về mặt vị trí kiến trúc xây rất là đẹp, nhưng mà mình chỉ tiếc thôi, 10 mấy năm bỏ hoang. Và cái thời kỳ năm 80 mấy mà xây, thời kỳ đó là đất nước mình đã cực kỳ khó khăn, bao vây cấm vận, bao cấp, cực kỳ là nghèo. Nhưng mà để mà xây được một cái khách sạn như vậy với cái số tiền tỷ thời đấy đâu phải là nhỏ đâu. Nhưng mà khai thác vận hành không hiệu quả rồi bỏ hoang. Sau khi khám phá cái khách sạn này mình chỉ thấy có một điều, đó chính là đẹp và tiếc thôi. Rất là đẹp. Đây là cái hình chữ L, thiết kế hình chữ L để mà ôm bo mặt. Một mặt là bo cái đường, còn một mặt là nhìn ra bên sông Côn. Mình đi qua bên Lào á, mình đi qua bên Lào cũng có những cái công trình xây từ trước giải phóng luôn cơ. Tuy nhiên thì sau đó thì trong cái quá trình kháng chiến chống Mỹ thì cái nhà nó cũng bị bom đạn phá hủy một phần và trở thành một cái nhà hoang. Trước đây là một cái quán cà phê CC71 1971 đấy các bạn. Nó chính là cái quán cà phê ở cái huyện Bắc Son của tỉnh Champasak, nước bạn Lào. Thì nó cũng kiểu như thế vậy nhưng mà lâu đời hơn và nó không còn được nguyên vẹn kiểu như cái công trình này đâu. Tuy nhiên thì nhà nước người ta đã cho một tư nhân thuê lại và làm một cái quán cà phê. Và cái quán cà phê đó người ta cải tạo lại với cái phong cách giữ được cái sự cổ kính cũng như là những cái dấu ấn của thời gian vào đó, cũng như là đưa những cái chứng tích chiến tranh như là bom mìn rồi pháo vào đó để trưng bày nữa, để tạo thành một cái quán cà phê rất là nổi tiếng tại huyện Bắc Son của tỉnh Champasak, Lào. Và khách du lịch từ khi đi du lịch Champasak ở Nam Lào thì người ta biến đó thành một cái điểm check-in cực kỳ tuyệt vời. Đây là những cái dãy nhà phụ cận của khách sạn trước đây này. Và nhìn ra kia là mai, ở Bình Định nổi tiếng mai, ở bên kia thì có rất là nhiều mai luôn. Bây giờ thì mình đã khám phá cơ bản, đi một vòng mình khám phá cái khách sạn Phú Phong. Một cái khách sạn bị bỏ hoang hơn 10 năm nay, nằm tại thị trấn Phú Phong của huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, với một cái view rất là đẹp. Và các bạn xem đến đây thì hy vọng các bạn sẽ ủng hộ mình bằng một nút subscribe, đăng ký kênh YouTube và like, đừng quên like cái clip này để tăng tương tác giúp mình. Và bây giờ chào tạm biệt các bạn.